Trong cái video ngày hôm nay thì chúng ta sẽ sử dụng tới 3 cái đường super trend. Và các bạn hãy cùng với mình kiểm tra cái tính khả thi cũng như là kiểm tra cái tính hiệu quả của cái chiến lược lần này. Chào mừng các bạn quay trở lại Em Invest, mình là Minh. Và trong video này mình sẽ giới thiệu với các bạn một chiến lược. Và cái chiến lược này đã được một cái bạn thành viên của Em Invest sử dụng. Và cái kết quả như các bạn nhìn thấy trên màn hình, đấy là bạn đã pass được qua quỹ MFF ở trong cái vòng 1 và ở trong cái vòng 2. Và ở trong cái thời điểm này, đây là cái điều làm mình cảm thấy vui nhất, là bởi vì thay vì mình chia sẻ kiến thức một chiều đối với các bạn, tức là mình gửi cho các bạn những cái kinh nghiệm của mình, thì ở trong cái thời gian gần đây thì có rất là nhiều bạn đã đóng góp thêm cho mình những cái chiến lược và những cái chiến thuật bạn ấy cảm thấy đúng và bạn cảm thấy là có kết quả tốt. Và cái chiến lược ngày hôm nay là một cái ví dụ, và ở đây thì mình sẽ bật cái tin nhắn của bạn ấy lên với mình để các bạn và chúng ta sẽ cùng xem qua cái nội dung của cái tin nhắn đó. Đây là tin nhắn bạn có nhắn với mình, đấy là anh hay dùng super trend thì thử nghiên cứu cái này này anh. 3 đường super trend thì khi mà cả 3 đều báo tăng thì long mạnh, khi 2 đường báo giảm thì sẽ cắt, và ngược lại. Time frame sử dụng M30 đối với tiền và H1 đổ lên đối với vàng. Và tuyệt đối sẽ không mix với RSI, stock, MACD hoặc những chỉ báo dao động, bởi vì dễ bị cái tâm lý chặn tàu con sóng lớn. Và 3 đường super trend sẽ lọc được tín hiệu sideways khá là tốt. Và như các bạn đã thấy và như mình đã nói thì bạn ấy đã sử dụng cái chiến lược và sử dụng super trend và sử dụng đến 3 đường super trend để lọc những cái thông tin đó. Và trong video này mình sẽ lan tỏa những kiến thức và lan tỏa những cái kinh nghiệm của bạn ấy đến cho mọi người, để cho được biết là super trend có rất là nhiều cách dùng, và thậm chí cái cách dùng tốt nhất là cái cách dùng mà chúng ta có thể học được từ những cái người bạn của mình, học từ những cái người trader khác. Và trước khi chúng ta tiếp tục cái nội dung của video chúng ta ngày hôm nay, nếu các bạn là những trader mới ở trên thị trường và bạn đang cần tìm một nơi để các bạn cập nhật thêm những tin tức, những cái tín hiệu về thị trường vàng, thị trường Bitcoin và những cái cặp chỉ số ví dụ US 30, thì để tham gia ở trong nhóm Em Invest Private cùng với mình. Đây là một nhóm hoàn toàn miễn phí, và để tham gia thì các bạn thể vào trong cái phần mô tả dưới bất cứ cái video nào của mình. Bạn bấm vào cái phần form đăng ký nhóm hỗ trợ trader mới miễn phí, hoặc có thể nhắn tin cho mình qua số Zalo vào 0969 156969. Bên cạnh đó, nếu các bạn quan tâm về những khóa học của mình về phân tích trade vàng cũng như là các loại tiền tệ, thì có thể bấm vào cái đường link là eminvest.vn/online. Và những cái thông tin khác về những người bạn của mình, ví dụ như app tổng hợp tín hiệu về vàng, dầu US 30, thì các bạn thể tham khảo và tìm thấy được ở dưới cái phần mô tả. Và để tiếp tục thì chúng ta sẽ đi đến những cái nội dung chính của video cho ngày hôm nay. Ở đây thì mình sẽ cần phải nhắc lại một chút về super trend để cho các bạn hiểu và các bạn nắm rõ được super trend là gì. Đây là một cái chỉ báo khá là hay mà trước đó thì mình đã làm một video phân tích chi tiết về cái chỉ báo này đến cho mọi người rồi. Nếu như các bạn chưa rõ về cái chỉ báo này, các bạn để xem lại cái video trước thông qua cái đường link mình đặt dưới phần mô tả, hoặc scan cái mã QR code mình để trên màn hình. Và cũng để cho nhanh hơn thì mình sẽ nói luôn qua về super trend. Thì đây là một cái chỉ báo kỹ thuật mà nó sẽ giúp cho chúng ta xác định cái xu hướng chính của thị trường và cái mức độ biến động về giá. Ở đây thì super trend sẽ được tính toán dựa theo chỉ báo là ATR, và đây là công cụ giúp các bạn dễ dàng xác định được xu hướng và tìm kiếm cái điểm stop loss ở trên thị trường. Về chiến thuật mà chúng ta áp dụng đối với super trend thì mình đã có làm một cái chiến lược mà kết hợp hai cái đường super trend với nhau. Tuy nhiên thì ở trong cái video ngày hôm nay thì chúng ta sẽ sử dụng tới 3 cái đường super trend. Và các bạn hãy cùng với mình kiểm tra cái tính khả thi cũng như là kiểm tra cái tính hiệu quả của cái chiến lược lần này. Về tổng quan thì đây là một chiến lược sử dụng những cái đường super trend mà không hề sử dụng bất cứ một cái chỉ báo nào khác. Và những cái đường super trend thì sẽ cài đặt thông số của riêng từng đường cho nó được tối ưu nhất. Cụ thể ở đây thì đối với đường super trend đầu tiên thì thông số của đường này sẽ đổi thành 12 và 3. Ở phần style thì chúng ta sẽ giữ nguyên các cái thông số của chỉ báo gốc ban đầu. Và đây mình sẽ coi như là đường super trend dài hạn, vì đây là cái đường xa nhất so với đường giá và nó thể hiện cái xu hướng dài hạn của thị trường. Ở đường super trend thứ hai thì thông số của đường này mình sẽ đổi lại một chút thành 11 và thành 2. Ở phần style thì mình sẽ giữ đường downtrend và đường uptrend như ở trên màn hình. Chúng ta sẽ coi đây một cái đường super trend trung hạn và nó thể hiện cho cái xu hướng trung hạn của thị trường. Cuối cùng là đường super trend thứ 3 thì ở đây chúng ta sẽ đổi thành là 10 và 1. Ở phần style thì mình sẽ giữ cái đường downtrend và đường uptrend như ở trên màn hình. Và đối với cái đường super trend thứ 3 này mình sẽ giữ nó và coi nó như là một cái công cụ để giúp chúng ta xác định được cái xu hướng ngắn hạn của thị trường là như thế nào. Ở đây chúng ta đã có 3 đường super trend với 3 cái xu hướng ngắn hạn, xu hướng trung hạn và xu hướng dài hạn. Vậy thì mình sẽ nốt ở trên màn hình những nguyên tắc cơ bản để mọi người có thể tìm ra cái điểm mua với điểm bán với cái chiến lược này. Đối với điểm mua thì nó cũng khá là đơn giản. Chúng ta chỉ cần chờ 3 cái đường super trend chuyển thành màu xanh, sau đó chúng ta sẽ vào lệnh. Stop loss chúng ta sẽ để dưới cái vùng hỗ trợ hoặc là đường super trend trung hạn. Còn TP thì các bạn thể gồng theo tỷ lệ là 11, 1,5. Hoặc là chúng ta có thể chờ đợi đến khi giá phá qua cái đường super trend trung hạn rồi chúng ta sẽ cắt lệnh.
Và chiến thuật này như các bạn đã nhìn thấy thì nó không phải quá là phức tạp. Và có một vài điều mà các bạn cần phải chú ý mà cái bạn trader kia đã nốt lại giúp cho chúng ta. Mình sẽ điểm lại như sau. Đầu tiên là về khung thời gian thì chúng ta nên áp dụng khung thời gian là M30 đổ lên đối với những cặp tiền, khung H1 đổ lên đối với vàng. Và như vậy thì đây là một cái chiến thuật đánh swing hiệu quả hơn là chúng ta áp dụng cái này vào đánh scalping, đánh ngắn. Thứ hai là chúng ta sẽ không áp dụng cái chiến thuật này với những cái chỉ báo như là RSI, Stock, MACD hay những chỉ báo dao động khác. Vì đây là một chiến thuật đánh theo xu hướng, thế nên việc áp dụng thêm những cái chỉ báo dao động sẽ làm cho chúng ta cảm thấy bị rối và chúng ta sẽ không thể nào chúng ta giữ được nhận định của chúng ta ở thời điểm ban đầu. Và cuối cùng thì chúng ta nên áp dụng vào khoảng thời gian là thị trường biến động mạnh. Cụ thể là khoảng thời gian giao giữa những cái phiên giao dịch. Và đây là khoảng thời gian tốt để chúng ta bắt đầu tìm kiếm một cái xu hướng. Và việc của chúng ta trong thời điểm đó, sau khi chúng ta bắt được cái điểm đó, chúng ta sẽ giữ cái xu hướng đó, giữ cái lệnh đó để nó đi theo cái xu hướng ở trong cái nhận định của cái super trend. Vậy thì ở trong thực tế nó áp dụng như thế nào thì các bạn hãy theo dõi cùng với mình ở trên biểu đồ. Ở đây mình có vài ví dụ như sau. Đầu tiên là mình sẽ xem ở trên biểu đồ của vàng khung thời gian là H1. Và như các bạn để thấy thì đây là 3 đường super trend, đường dài hạn, đường trung hạn và đường ngắn hạn. Và đến thời điểm hiện tại thì mình thấy rằng đang có một cái cây nến nó phá qua cái đường super trend dài hạn, một cái cây nến màu đỏ. Và như vậy thì lúc này cả 3 đường super trend đều đã xuất hiện và có cảnh báo sell ngay tại khu vực này. Chính vì thế lúc này mình sẽ canh và vào một cái lệnh sell. Tuy nhiên thì mình sẽ phân tích thêm một chút để chúng ta tự tin và chúng ta sẽ biết được rằng đây có phải là một cái điểm và một cái setup cho một cái lệnh sell đẹp hay không. Thì ở đây các bạn có thể nhìn thấy là trước đấy nó một xu hướng tăng khá là mạnh này. Đồng thời thì những cây nến lúc này lại tương đối tôn trọng cái đường super trend. Và điều này giúp mình thêm tin tưởng vào những cái chỉ báo này. Và ở đây thì các bạn thấy được rằng giá khi mà chạm vào đường super trend dài hạn thì đều rút dâu và không thể phá qua được nó. Chính vì thế thì mình sẽ kẻ được một cái vùng hỗ trợ ngay tại khu vực này. Và ở đây các bạn sẽ thấy sau khi có một cây nến đỏ phá qua đường super trend và đồng thời cũng là vùng hỗ trợ thì đây chính là báo hiệu cho sự kết thúc của cái nhịp tăng đó. Ngoài ra thì ở đây mình còn thấy được là có một mô hình cấu trúc giảm này. Lúc này thì giá tạo ra những cái đỉnh giảm dần và đến khi cây nến phá vỡ qua cái vùng hỗ trợ thì đây chính là cái điểm xác nhận cho xu hướng giảm bắt đầu. Chính vì những cái lý do trên nên mình nghĩ là chúng ta có thể vào lệnh ngay tại khu vực này. Stop loss ở phía trên vùng kháng cự và các bạn hãy theo dõi cùng với mình kết quả nhé. Ở đây thì các bạn thấy là ngay sau đó giá đã đi đúng theo nhận định và có cái tỷ lệ RR khá là cao. Tuy nhiên theo những cái gì mình nghĩ và theo như kinh nghiệm của mình thì các bạn nên duy trì cái tỷ lệ RR rơi ở mức là 1,5. Vì những cái thông tin này mình thấy là bạn đã backtest khá nhiều và đây là mức RR khá là hợp lý để cho chúng ta có một cái tỷ lệ win rate tối ưu. Đối với cái lệnh tiếp theo mình test thử thì các bạn hãy theo dõi cùng với mình biểu đồ của cặp EU ở trên khung thời gian là H1. Ở đây các bạn thấy được rằng cái xu hướng đang là xu hướng giảm khi mà giá nằm dưới cả 3 cái đường super trend. Tuy nhiên dần dần thì giá lại cắt qua những cái đường super trend giảm và thể hiện là nhiều khả năng xu hướng tăng nó sẽ sắp bắt đầu ở trong cái giai đoạn này. Ở đây thì các bạn thấy nhá, giá nó đã phá qua cả 3 cái đường super trend và cái cảnh báo buy nó đã xuất hiện. Tuy nhiên lúc này thì mình sẽ không vào lệnh luôn mà sẽ phân tích thêm để xác nhận và để tự tin hơn là đây có phải là một cái điểm vào lệnh đẹp hay không. Đầu tiên thì mình sẽ quan sát cái cây nến mà phá vỡ super trend. Đây không phải là một cây nến phá vỡ đẹp khi mà cái phần dâu nến ở trên nó khá là dài nhưng phần thân nến nó lại ngắn. Và đồng thời mình thấy rằng cái cây nến này lại rút dâu đúng tại cái vùng kháng cự ở trước đó. Thế nên việc vào lệnh lúc này tương đối là nguy hiểm và mình sẽ chờ đợi thêm một vài cây nến nữa để cho nó có một cái sự xác nhận nó chắc chắn hơn. Sau đó thì mình thấy rằng những cây nến nó vẫn rút dâu khá là nhiều. Tuy nhiên thì lại có một cây nến xanh với lực mua mạnh. Ở đây cái lực mua này nó đã phá vỡ qua được những cái vùng dâu nến này. Thế nên thì lúc này mình mới tự tin và có thể nghĩ rằng chúng ta có thể vào một cái setup, một cái lệnh buy tại đây. Stop loss ở dưới vùng hỗ trợ thì nó sẽ cách đâu khoảng là 40 pip và kết quả thì các bạn hãy theo dõi cùng với mình. Sau đó thì giá nó không đi lên luôn mà nó lại đi ngang và mình cảm thấy hơi khó chịu. Tuy nhiên cái điều mình cần làm trong thời điểm này đấy chính là chờ đợi. Và chỉ một lúc sau thì giá nó đi lên theo đúng như những cái gì chúng ta nhận định và kỳ vọng. Tuy nhiên thì mình muốn nhắn với các bạn một điều để chúng ta nên tôn trọng và chúng ta nên duy trì những mốc TP, những cái tỷ lệ RR mà chúng ta đã xác định trước để đảm bảo cái tỷ lệ win rate của chiến thuật. Tất nhiên chúng ta thể gồng nó lâu dài hơn nhưng mà chúng ta sẽ cần một vài cái tinh trình hoặc một vài cái mẹo gì đó. Nhưng mà mình cần thời gian để mình test thêm để ra những cái entry có tỷ lệ RR nó cao hơn.
Và đấy là những cái nội dung mình muốn chia sẻ với các bạn ở trong video ngày hôm nay, một cái video ngắn thôi. Bởi vì đây là một chiến lược mình đã được chia sẻ lại, và mình rất là mong qua cái video này chúng ta có thể lan tỏa được kiến thức đến với nhiều người hơn. Bởi vì mình biết là các bạn có rất nhiều người giỏi hơn mình, và rất là mong các bạn góp ý thêm với mình. Ví dụ như là 3 cái đường super trend này chúng ta có thể tinh chỉnh cái tỷ lệ, hoặc là chúng ta có thể tinh chỉnh cái thiết lập, hoặc là đơn giản hơn chúng ta có thể kết hợp thêm một cái chỉ báo nào để chúng ta tối ưu hóa thêm cái tỷ lệ TP, giảm bớt đi cái tỷ lệ stop loss, và cái tỷ lệ win rate nó được nâng cao hơn rất là nhiều. Và đây là cái điều mình rất cần sự trợ giúp của các bạn, và rất là hy vọng qua những cái nội dung này chúng ta càng ngày về sau chúng ta có thể chia sẻ với nhau nhiều cái chiến thuật hơn, nhiều cái điều nó tốt đẹp hơn ở trong cái lĩnh vực này. Và nên nhớ đây là một cái lĩnh vực nó rất là rủi ro và rất là mạo hiểm. Các bạn hoàn toàn có thể mất toàn bộ số tiền của bạn đầu tư nếu các bạn không có kinh nghiệm và không có một chút kiến thức. Vậy nên đối với mình thì mình luôn là người sẽ cản các bạn lại trước khi các bạn bấm bất cứ một cái lệnh buy hoặc một cái lệnh sell mà các bạn chưa có suy nghĩ hoặc các bạn chưa có kiến thức. Và một lần nữa cảm ơn mọi người luôn dành thời gian theo dõi video của Em Invest, và hẹn gặp lại các bạn trong video lần sau. Xin chào.